Xin chào, lại là Hà đây. Hôm nay, bạn sẽ cùng Hà đến với siêu phẩm mới ra mắt năm 2021 Thám Hiểu Rừng Xanh. Truyền thuyết kể rằng trong rừng rậm Amazon sâu thẳm, có một loài cây thần thoại tên là nước mắt từ mặt trăng, cây có cánh hoa có thể chữa bất kỳ loại bệnh tật nào kể cả COVID-19. Nó có thể chữa lành mọi vết thương và xóa bỏ mọi lời nguyền. Trong nhiều thập kỷ, các nhà thám hiểm ngày đêm tìm kiếm loại cây tuyệt vời này, trong số đó, những người chinh phục xứ Tây Ban Nha do John Aguirre lãnh đạo là những người nổi tiếng nhất. Nhiệm vụ quá khó khăn vì cây rất khó tìm, và các thành viên trong nhóm của Aguirre đã lần lượt ngã xuống. Khi Aguirre sắp chết, những người bảo vệ cây xuất hiện để cứu sống anh. Vì lòng tham của mình, một lời nguyền giáng xuống những kẻ chinh phục khiến họ không thể chết hoặc rời sông. Hàng trăm năm sau, một bài thuyết trình về cây thần của Lily được thực hiện ở London. Năm 1916, trong khi anh trai của Lily đang thuyết trình tại hiệp hội gồm các nhà thám hiểm của Hiệp hội Hoàng gia, Lily đã lẻn vào văn phòng của hiệp hội để lấy trộm đầu mũi tên cũng chính là chìa khóa để tìm được cây thần. Ngay khi Lily mở một hộp kho báu chứa đầu mũi tên, hai người đàn ông khác đột nhiên bước vào văn phòng. Đi cùng với Chủ tịch Hiệp hội Hoàng gia là nhà tài trợ của họ cho cuộc tìm kiếm đầu mũi tên. Lily phải trốn khỏi văn phòng qua cửa sổ. Lily rời khỏi tòa nhà bằng một cái thang và nhảy xuống một chiếc xe buýt 2 tầng. Sau khi họ thoát khỏi cuộc rượt đuổi, Lily và anh trai lên kế hoạch cho chuyến thám hiểm rừng Amazon. Ở Nam Mỹ, Frank đang đưa khách du lịch trên những chuyến du ngoạn trên sông trong rừng. Anh tiết lộ cho họ những bí ẩn trong rừng già. Khách du lịch rất kinh ngạc trước câu chuyện của anh ta. Chẳng hạn như một con chim nuốt chửng một con rắn nặng 150 kg và một bông hoa ăn thịt người nuốt chửng một người đàn ông ngay lập tức. Hơn thế nữa, thậm chí là có cả bộ tộc ăn thịt người ở địa phương cũng được hành động bởi những người bạn của Frank. Thì ra đó chỉ là trò đùa của anh để chuyến thám hiểm thêm phần thú vị. Khi chuyến du thuyền kết thúc, Frank đưa các du khách quay trở lại một bến cảng của Brazil. Khi họ đến nơi, một người chủ du thuyền xuất hiện yêu cầu Frank trả nợ. Hóa ra Frank nợ anh ta 5.000 đô la, nhưng Frank không thể thanh toán nên anh ta phải sử dụng tàu du lịch của mình làm tài sản thế chấp. Trong khi đó, Lily và anh trai cũng đã đến bến cảng với ý định thuê một chiếc du thuyền để đưa họ xuống sông Amazon truy tìm kho báu. Ngay sau khi ông chủ nợ bỏ đi, Frank lẻn vào văn phòng của anh ta để lấy lại chìa khóa con tàu. Vào lúc này, Lily đột nhập và nhầm Frank là ông chủ. Lily nói với anh ta rằng cô ấy muốn tìm cây thần theo bản đồ do Aguirre vẽ. Mặc dù Frank không tin vào một truyền thuyết như vậy, anh ta rất vui khi thực hiện thỏa thuận để anh ta có thể lấy lại du thuyền của mình bằng tiền thuê. Trong khi họ đang thương lượng giá cả, ông chủ xuất hiện, vạch trần thân phận thật sự của Frank. Vào lúc này, Frank phát hiện ra mũi tên mà cô gái đang đeo. Sau đó một con báo đốm từ đâu chạy vào nhà hàng và tất cả thực khách không ai dám di chuyển. Chỉ có Frank đứng lên chiến đấu chống lại con thú để đuổi nó đi. Lily ấn tượng bởi sự dũng cảm và kỹ năng chiến đấu của Frank. Một hoàng tử nước Đức cũng muốn có cây thần nên họ bắt Lily để đoạt mũi tên đeo trên cổ cô. Với sự giúp đỡ của Frank, cuối cùng, họ lên thuyền an toàn nhưng sớm bị tàu ngầm của hoàng tử truy đuổi. Thật may mắn khi Frank đã rất quen thuộc với tuyến đường, và anh ấy đã dẫn cả đội chạy thoát. Lily được nhìn thấy những chú cá heo hồng huyền thoại và tận hưởng khung cảnh khu rừng kỳ lạ tại một ngã tư. Lily khăng khăng muốn rẽ phải vì đây là tuyến đường ngắn hơn cho phép họ đến sớm hơn 2 ngày. Nhưng Frank không đồng ý với cô ấy, vì địa hình ở đó rất hiểm trở. Cuối cùng, Frank không thể không tuân theo chỉ dẫn của Lily. Đêm đầu tiên trên du thuyền, anh trai và Lily thảo luận về việc chỉ cần họ tìm thấy cánh hoa, họ có thể chữa khỏi mọi bệnh tật trên thế giới. Frank nói rằng anh ấy đã ở đây rất lâu và đã đi du lịch đến nhiều ngóc ngách khác nhau của rừng rậm nhưng chưa hề thấy cây thần nào cả. Con báo đốm bất ngờ chạy ra liếm anh, hóa ra con báo đốm là thú cưng của Frank. Và cảnh anh đánh nhau với báo đốm cũng được dàn dựng công phu. Bên này, hoàng tử đến nơi những kẻ chinh phục ở đầu phim đang bị lời nguyền biến thành đá và giam cầm trong rễ cây. Ngay khi hoàng tử rắc một giọt nước sông Amazon lên người họ, 2 con rắn bò ra từ xác chết, sau đó hoàng tử nói với lũ rắn rằng anh ta biết vị trí của đầu mũi tên và anh ta cũng có thể mang nước sông đến để giải lời nguyền cho chúng. Thỏa thuận giữa hai bên được lập ra, hoàng tử sẽ cho nổ vách đá để đưa nước vào chỗ những kẻ chinh phục và họ sẽ mang cây thần về cho hắn. Vào ngày hôm sau, chuyến du thuyền của Frank đi vào gành. Phía trước họ là thác nước ở bên phải và dòng sông phẳng lặng ở bên trái. Sau một chuyến đi đầy ly kỳ, con tàu du lịch thoát ra kịp thời ở đỉnh thác, nó đi vào sông bên trái và tiếp tục di chuyển về phía đích.
Lily vào cabin của Frank và phát hiện ra một kho lưu trữ thông tin nghiên cứu về cây thần nước mắt của mặt trăng. Frank thừa nhận rằng đã từng tìm kiếm cái cây huyền thoại nhưng dù cố gắng thế nào cũng không tìm được gì. Khi cả hai ra ngoài, họ bị tấn công bởi những chiếc phi tiêu. Cả ba người họ ngất xỉu ngay tại chỗ. Khi họ bị đánh thức, đã là đêm khuya, họ đến một cái cây khổng lồ được nạm bởi những ngọn lửa bập bùng. Cả ba được đưa đến gặp nữ thủ lĩnh bộ tộc, người yêu cầu họ trả lại đầu mũi tên mà cô ta hứa sẽ để họ đi miễn là họ giao nộp cổ vật của tổ tiên. Lily đủ khôn ngoan để phát hiện ra rằng đó là âm mưu khác được lên kế hoạch bởi Frank. Thủ lĩnh bộ lạc trên thực tế, một người bạn của Frank. Không giấu được người đẹp, anh cơ bắp xin lỗi và tìm cách hợp tác với nàng. Thật trùng hợp là cô bạn của Frank có thể đọc được cổ ngữ và giải thích rằng trên đầu mũi tên tiết lộ vị trí cây thần và cây chỉ nở vào đêm trăng máu. Khi cả đoàn chuẩn bị khởi hành, những kẻ bị nguyền rủa đã đến được nơi của họ. Bọn chúng cố gắng đoạt lấy đầu mũi tên, chúng gồm 3 tên với hình hài kỳ dị và gần như bất tử. Mặc dù Frank rất mạnh, kẻ thù chiếm thế thượng phong và đâm vào trái tim anh ta bằng một thanh kiếm sắc nhọn. Frank lấy lại đầu mũi tên và đưa nó cho Lily trước khi anh ta rơi xuống sông từ trên cây. Sáng hôm sau, Lily phát hiện Frank nằm trên bờ sông mặc dù thanh kiếm xuyên qua tim. Anh ta nổi lên mà không bị tổn thương. Lily rút thanh kiếm ra khỏi cơ thể và tìm hiểu thêm về lai lịch của anh ta. Frank tiết lộ rằng tên thật của anh ta là Francisco, và anh ta là một trong những kẻ chinh phục bị nguyền rủa. Aguirre là một quý tộc Tây Ban Nha và đoàn thám hiểm đi tìm cây để cứu con gái bị bệnh của Aguirre. Giữa những kẻ chinh phạt, Frank phụ trách vẽ bản đồ. Aguirre được cứu bởi bộ lạc địa phương, nhưng hắn đã giết dân làng để lấy đầu mũi tên. Động cơ ích kỷ của anh ta khiến Frank phải chiến đấu chống lại hắn để giúp đỡ dân làng. Cuối cùng thì đầu mũi tên đã bị con gái của tù trưởng bản địa mang đi. Aguirre ghét Frank, và họ đánh nhau nhiều trận, tuy nhiên, các trận chiến trở nên vô nghĩa vì họ không thể chết. Sau đó, Frank cố gắng bẫy Aguirre và những người khác trong một hang động. Nơi nước của dòng sông không thể lấy lại họ và họ bị hóa đá. Sau đó, Frank dành hàng thế kỷ để tìm kiếm cái cây để giải lời nguyền của cho chính mình. Nhưng không thể tìm thấy nó nếu không có đầu mũi tên, vì vậy cuối cùng anh ta phải từ bỏ. Lúc này, anh trai của Lily đã bị hoàng tử bắt, hắn ta đe dọa anh ấy phải tiết lộ tung tích của em gái nếu không hắn sẽ cho nổ tung cái cây và hàng trăm dân làng bằng ngư lôi. Không có bất kỳ sự lựa chọn nào khác, anh tiết lộ rằng Lily đang mạo hiểm đến nguồn nước có hình rắn. Lúc này Lily và Frank đã đến được nguồn nước được bao quanh bởi các thác nước. Không thể tìm thấy lối vào, nhưng Lily nghi ngờ rằng lối vào bị ẩn dưới nước. Họ đi kiểm tra dưới nước và sau nhiều lần cố gắng, họ kéo công tắc và một cảnh tượng ngoạn mục mở ra. Mặt nước bắt đầu hạ xuống nhanh chóng. Lúc này, tàu ngầm của hoàng tử đến mang theo con tin là anh trai của Lily. Lily và Frank phải tuân theo lời của hoàng tử. Khi nước ngừng rơi, và lối vào được hé lộ, đi qua cửa hang và một cánh cổng hình vòm bằng đá khổng lồ. Cuối cùng họ cũng được chiêm ngưỡng vẻ đẹp tráng lệ. Cây khổng lồ xuất hiện nhưng cái cây đã chết khô. Khi hoàng tử bóp thân cây, nó biến thành bụi. Vì Lily là người hiểu rõ nhất về cái cây, hoàng tử ra lệnh cho cô ấy hồi sinh cái cây và sau đó Lily đến một tòa nhà hình tròn ở giữa cái cây. Nơi có nhiều bức tranh tường được tìm thấy, Lily đặt viên đá quý trên mũi tên vào bức tranh tường. Cái cây dưới trăng máu nở hoa một cách kỳ diệu khiến mọi người sững sờ. Lily và Frank trao đổi ánh mắt với nhau, và sau đó Lily bắn Frank. Cô giả vờ cam kết trung thành với hoàng tử, cô thuyết phục hắn ta rằng cô ấy chỉ cần một cánh hoa mà thôi. Khi hoàng tử không đề phòng, Lily nắm bắt cơ hội để thoát khỏi hoàng tử và nhảy lên thân cây thông qua một sợi dây. Khi mặt trăng đang lướt qua giếng trời, ánh trăng sắp biến mất, hoa nước mắt của mặt trăng bắt đầu tàn nhanh chóng. May mắn thay, Lily chọn một cánh hoa trước khi nó héo. Hoàng tử muốn lấy cánh hoa đó, nhưng Lily ném nó cho Frank. Aguirre và những kẻ chinh phục khác xuất hiện và bắt đầu đuổi theo Lily. Frank cố tình vẫy bông hoa để thu hút những kẻ chinh phục người Tây Ban Nha bám theo mình. Frank căng buồm và phóng hết tốc lực con tàu về phía cổng vòm dưới gốc cây huyền diệu. Trong lúc vật lộn với hai anh em Lily, hoàng tử bị một tảng đá đè chết. Sau cuộc đấu tranh của Frank với những kẻ chinh phục, du thuyền đâm vào cổng vòm vào lúc con tàu chạm cổng, những tảng đá rơi ra. Và dòng sông bị cắt đứt. Khi họ rời khỏi sông Amazon, những kẻ chinh phục kể cả Frank bị mắc kẹt bởi dây leo và biến thành đá. Lily rất buồn khi thấy Frank bị dây leo trói buộc và cô hy sinh bông hoa của cây thần thoại để hồi sinh anh. Lily đưa cánh hoa vào miệng Frank. Một cách kỳ diệu, lời nguyền được dỡ bỏ và Frank thoát khỏi những viên đá.
Kết phim, Lily và Frank sống bên nhau hạnh phúc cùng chú báo đốm. Tóm tắt đến đây thôi, nhớ đừng quên nhấn cái nút đỏ có võ phía dưới để ủng cho kênh của Hà nhé. Cảm ơn các chim non.